Rồi anh em bữa nay anh này em đi sâu rắn tối nha anh em. Giờ này vô tổ chức anh em ơi. Giờ anh em mình làm cái món rắn hầm xả ha. Được nhiều rắn nè. Rắn này mới bắt luôn á, mới bắt tối luôn á, ngon lắm á. Nó làm gì xả. Đây có một anh thợ nấu từ Sài Gòn mới về. Rắn tối gì mà ông Thiện bỏ nè. Để ruột luôn hả? Gì? Để ruột luôn hả? Gọt cái gỗ cho người đó. Tôi thấy còn ruột kìa. Nói dạ. Biết trưởng mà ở chợ không vậy nè. Nè, ruột nó ngon. Để ăn được hả? Ruột không lấy cái bầu. Biết trưởng ở chợ không hả? Cái gì? Chánh. Con Chỉ có mắm mấy con. Hai con đây. Đây. Chỉ có mấy con rồi. Anh cho bình thường. 4 con. Giống này con gáo rồi. Đó, con gáo. Con nữa đi. Ông Đức con rắn nữa. Rắn hầm xả là mình cắt khoảng gan nha anh em. Rồi cái này phải không? Cái này xay ớt thì phải cắt cục một chút. Hả? Muốn xào ớt nữa hả? Trời ơi, anh rung tay quá trời, rung tay. Anh rung tay quá trời, rung tay mọi người ơi. Cái này đâu có cuộn được rồi, tao đẩy đó để cho nó sạch gì đấy chứ đây. Cái hầm xả đó. Cái này hầm xả hả? Này xào ớt. Xào xớt hả? Xào xớt rồi. Xào ớt ngon ha. Hương vị gồm cái gì anh thôi nấu? Xả. Rồi ớt. Ớt, trời, nước mắm, đường, bột ngọt, muối. Rồi, có nhiêu thôi. Nhiêu thôi hả? Rồi anh em đợi một chút xíu nữa anh thợ bếp Bình Thuận về nấu món rán xào xớt nha. Đã thơm quá nè rồi. Món đặc sản của miền Tây anh em ơi. Ớt chiên nước mắm. Đẹp trai đang sắc sỡ lần nào vừa nha mọi người. Mr. ngồi bí ơi. Chị miền Tây thấy mọi người thấy không? Thấy trai miền Tây giỏi chưa? Đó, Mr. ngồi bí đó. Mọi người. Sắc sỡ nào vừa luôn mọi người. Thì biết trưởng từ Bình Thuận về nha mọi người. Ảnh đang sắc ớt. Cái này quay không mắc cỡ lắm. Thơm chưa? Còn bát ngát hết trơn rồi. Quá trời thơm mà các bạn ơi. Anh em ở đây chiến anh em ơi. Đây là món rán chiên nước mắm rồi cả nhà. Rồi sắp chín rồi, sẽ sẵn chín một chút nó ra dĩa thôi cả nhà. Có con rán nấu rán thì liên hệ anh thợ nấu này nha. Cũng khự luôn đó các bạn ơi. Rồi mặt đây. Rồi cái anh này thêm món gì đó đây? Món xào ớt các bạn. Xào xáo cho mọi người ơi. Rồi bắt đầu anh lấy bỏ mỡ hay bỏ dầu đây? Bỏ mỡ. Mỡ hả? Mỡ thôi. Sao xào xớt dầu được không? Được, mà mỡ thơm ha. Mỡ heo này các bạn. Mỡ heo hả? Hay là mỡ lợn được không? Dùng mỡ heo này cái này. Bỏ miếng chả vô cháy nha. Chả ngoài đó nữa. Chả. Biết miếng chả nữa rồi. Chưa. Đây.
đóng xả không cắt con thiếu trời. Hết cài sạch. Ông làm có món gì mà sạch chứ vậy? Cay quá vậy? Rồi chứ phải cay chứ, cay thấy ngon chứ. Không cay sao ngon được. Đang bữa hai anh thợ biết chính Rồi đó, biết chín rồi đó nghe. Hai anh thợ biết chính về nha cả nhà. Còn thợ biết tránh không sao nữa. Tránh ra chỗ khác cho người ta làm. Hai người đang thi nhau xào nào xào chính trước thắng. Rắn này sao biết sao mà nó chín vậy sao biết thiệt. Trong vàng hơn. Gì chín rồi phải không? Chưa đâu. Xào Chưa chừng hả? nào mà để nó khô nó vàng lên là ngon. Nó vàng luôn hả? Chút chữa tôi nướng từ Bình Thuận về mà. Đây bắt mùi thơm, 2-3 người bắt mùi thơm đây lại nha. Gì thì ra nước mắm được. Xả con xíu nhiêu à. Xả nhiều lắm ngon. Có mấy khán giả là từ Hòa Lộ nha nè. Vô coi tham quan. Thì bỏ cái gì vô đấy? Bỏ đường với nước mắm các bạn ơi, với bột ngọt. Má còn điện nhận xuống rồi. Có gì vô đây? Bỏ xả với ớt nha các bạn. Thấy mình làm súp một thôi mà không biết sau này ăn ngon không thế này. Gì chín hả, khô quá không ngon à. Đừng khô quá. Khô quá dở lắm. Chở bên đây chín này nha các bạn ơi. Rồi, Thơm quá. gì á. Không biết bữa đây ra bữa đây được thả đâu mà. Đây nè, món nước mắm xào nước mắm chiên nước mắm này nè, là dĩa rồi đó nha. Chờ món kia nữa. Chờ thôi biết bên đây nữa. Hai món. Đây là gắn của mấy anh em là tự bắt rồi vừa làm. Cái này gắn mình soi bằng đêm ngoài đồng các bạn ơi. Mình soi chủ yếu là mình làm đồ nhậu, chứ cần bán thì bán, không có nhiều bán các bạn ơi. Lâu lâu mình nhậu một bữa. Đợi mình 2 phút nữa đi các bạn ơi. Mình sẽ lên mồi liền. Có mùi thơm rồi nha mọi người. Quá thơm các bạn ơi. Quá. Không biết con không cái nào chắc cậu là ngon. Ông độ bếp mà kêu độ là ngon là sao trời. Thật chắc cú là ngon đó. Tính này các người. Ghét nhau đi. Tính này ra cả nhà. Đầu Em. dĩa nha. Chín giờ cho nó khô chút xíu đi. Nước mỡ á, nước mỡ chẳng nào cho khô được. Có thợ biết mà tắt từ bằng cây thôi nè. Rồi đi. Mình dĩa đây. Nãy giờ nó quên điện uống bia nữa. Dĩa nè. Đó, đầu bếp rất là chuyên nghiệp. Anh ấy rất là chuyên nghiệp. Sắp xếp rất là gọn gàng.
Đó các bạn ơi, mình lên dĩa các bạn ơi. Đây, thành quả của mình đây. Đó.